Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 96, sau khi Vương Lâm cùng Tư Đồ Nam phát hiện ra phương xa có một đồng tử thân thể rất thích hợp với Tư Đồ Nam thì cả hai liền đi tới xem thử. Lúc này, nhìn thấy một đám người tiên di tộc đang làm lễ hiến tế tổ linh, ánh mắt của Vương Lâm cùng Tư Đồ Nam không ngừng dõi theo. Nhất thời, theo ánh mắt họ nhìn về phía trước, chỉ thấy cái tên Thôi Chất ngũ tổ tiên di tộc cùng Tư Mã trưởng lão của Thi Âm Tông đang bàn bạc. Một hồi lâu sau, theo cử động của Tư Mã trưởng lão, một đám đệ tử cũng liền kết ấn. Ngay sau đó, một chiếc quan tài rơi xuống. Chẳng mấy chốc, cỗ quan tài đã mở ra. Ngay lập tức, từ trong đó một cỗ thi thể khổng lồ đã liền bay ra bên ngoài, phủ quanh người nó là từng làn khói đen kỳ dị. Nhìn nó, cái tên Thôi Chất kia nhíu mày, hắn đang định nói gì thì bất ngờ từ phía xa xuất hiện một đám mây đen bay tới. Tích tắc sau, từ bên trong đó, một lão già tu vi vấn đỉnh bước ra, thanh âm vang lên quát: "Ngũ tổ tiên di tộc, lão phu Sở Vân Phi đến để quyết chiến với ngươi." Nói rồi, ở phía sau hắn, một lực lượng tu sĩ lớn đi theo lúc này, ánh mắt lạnh như băng, lộ ra sắc khí ngập trời, uy áp hung mãnh hướng về phía dưới. Thế vậy, cái tên Thôi Chất kia tức giận quát: "Lấy mạng bọn chúng cho ta!" Lời hắn vừa dứt thì đám người tiên di tộc lập tức lao lên cùng đối thủ giao chiến. Nhất thời, một cuộc đại chiến nổ ra, hai bên ầm ầm lao vào nhau mà chiến. Nhìn thấy một màn này, cái lão Sở Vân Phi lập tức lao xuống phía dưới. Đồng thời, thanh âm vang lên quát: "Thi Âm Tông, các ngươi đúng là chán sống!" Lời lão vừa dứt thì phía đối diện, cái tên Thôi Chất đã bay ra một quyền đón đỡ. Sau một đòn đó, cả hai lại tiếp tục giao chiến quyền đối quyền giữa không trung cực kỳ quyết liệt. Dưới mặt đất, đám người tiên di tộc thì vẫn đang kết ấn làm gì đó vô cùng kỳ quái. Chẳng mấy chốc, cái thi thể trong quan tài đã càng ngày càng tỏa ra ánh sáng chói lóa. Thấy vậy, cái tên Sở Vân Phi kia liền hô lớn nói: "Phá hủy thi thể cự ma tộc!" Lời lão vừa dứt, toàn bộ đệ tử lập tức ập xuống phía dưới bao vây thi thể kia lại và phóng ra công kích, hòng phá hủy thi thể khổng lồ. Đáng tiếc, toàn bộ tộc nhân tiên di tộc cho dù tự bạo cũng phải ngăn lại đám người kia. Cũng bởi vậy lát sau chỉ thấy thân thể to lớn kia nổ tung. Ngay lập tức từ dưới mặt đất, luân hồi thụ cao trăm trượng liền phóng ra. Khi kinh khí từ nó khuếch tán, Sở Vân Phi đứng gần liền bị đánh bay, trên miệng thổ huyết. Không chậm trễ, lão liền hô lớn nói toàn bộ đại quân rút lui, nhưng kẻ địch đã bỏ chạy, cái tên Thôi Chất cũng không đuổi theo, hắn lập tức sai tộc nhân ở lại bảo vệ luân hồi thụ. Còn mình, Thôi Chất cũng không chậm trễ mà làm theo giao ước, một cái phù văn liền được hắn giao cho Tư Mã trưởng lão của Thi Âm Tông. Trước khi rời đi, Tư Mã nhìn Thôi Chất nói: "Trong Thi Âm Tông còn có thân thể của tổ tiên cự ma tộc tu vi vấn đỉnh trung kỳ, nếu các ngươi muốn có thể trao đổi bất cứ lúc nào." Nói xong, hắn không đợi đối phương hồi đáp, lập tức thân mình Tư Mã lóe lên rồi nhanh chóng rời khỏi. Tuy nhiên, ở một nơi khác, trong lúc giao chiến hỗn loạn, Tư Đồ Nam đã nhân lúc tình hình rối ren mà lẻm vào chỗ luân hồi thụ. Ngay sau đó, ông liền hút lấy chất dinh dưỡng của nó. Cũng vì vậy, cây luân hồi thụ kia lập tức sụp đổ. Đến đây, đám người tiên di tộc nổi giận, bọn họ liền thi triển bí pháp khiến hành tung của Tư Đồ Nam bị bại lộ. Thấy ông, một tên được gọi là tứ tổ hung dữ quát: "Ta phải lấy mạng ngươi!" Nói rồi, lão ta liền đuổi theo Tư Đồ Nam mà truy sát để xả giận. Đáng tiếc, hắn vẫn không thể đuổi được đối thủ. Chẳng những vậy, phía xa kia, Tư Đồ Nam còn vừa bỏ chạy vừa vui sướng nói: "Phương pháp này tuy có chút vô sỉ, nhưng lão tử rất thích." Phía xa, Vương Lâm đã sớm nghe được tiếng gào thét truyền tới, anh ấy không chờ Tư Đồ Nam nữa mà thân hình nhoáng lên hướng về một bên bay nhanh đi. Tuy nhiên, Tư Đồ Nam chẳng mấy chốc đã vượt qua anh ấy, ông tóm lấy Vương Lâm rồi nói: "Người chậm quá, để ta mang ngươi đi, đằng sau có một con cờ hó đang đuổi tới." Nói xong, hắn ôm lấy Vương Lâm bay nhanh mà đi, chẳng mấy chốc hai người đã ở bên ngoài Chu Tước Đại Lục. Mặc dù vậy, cái tên tứ tổ kia thì vẫn bám theo rất sát. Nhìn hắn, Tư Đồ Nam tức giận nói: "Chờ lão tử nuốt tổ linh của tiên di tộc, sau đó kết hợp với thân thể mới sẽ quay trở lại nuốt luôn thằng cờ hó này." Nói rồi, ông lại mau chóng phóng đi. Cùng lúc đó, ở tại sâu trong một nơi vắng vẻ lạnh lẽo, ở đó chỉ thấy cái tên độc tử mà lúc trước Chu Vũ Thái thả ra để chiến với lão tổ cự ma tộc đang bị vây nhốt ở đây. Cách đó chẳng bao xa, ba người Vương Lâm thì đang đuổi nhau hết sức gay cấn. Vừa đuổi nhau, hai bên cũng vừa võ mồm hết sức quyết liệt. Tuy nhiên vừa đi, Vương Lâm vừa dùng thần thức quan sát thì liền phát hiện ra ma đồng bên trong khối băng màu đỏ ở phía xa. Không chậm trễ, anh ấy liền nói với Tư Đồ Nam về sự xuất hiện này. Sau đó, Tư Đồ Nam liền hành động. Ông lập ra ý đồ trực tiếp đối chiến với tên tứ tổ kia. Bởi vậy, ngay sau đó, hai bên giao chiến vô cùng ác liệt. Vừa giao chiến, Vương Lâm và Tư Đồ Nam cũng vừa bày kế cầm chân tên tứ tổ kia. Trong thời gian đó, Tư Đồ Nam sẽ đoạt xá ma đồng khôi phục lại năng lực vốn có. Tuy nhiên, nghe Tư Đồ Nam liều mạng như thế, Vương Lâm lại có chút lo lắng hỏi: "Tiền bối không cần ta hộ pháp sao?" Đáp lại, Tư Đồ Nam giọng chắc nịch quát: "Không cần." Dứt lời, ông liền bay về phía hang động nơi có ma đồng. Vừa đi, ông vừa lẩm bẩm nói: "Bọn tu sĩ ngoại vực năm đó, các ngươi hãy chờ đấy. Sau khi lão phu khôi phục bản lãnh, nhất định sẽ tìm các ngươi ôn lại chuyện cũ." Nói rồi, lão định biến mất thì Vương Lâm đã cất lời hỏi: "Tiền bối, ngài còn chưa nói cho ta biết về tu tinh chi tinh." Nghe vậy, Tư Đồ Nam liền đáp:
Tu tinh chi tinh quá ác độc, phàm là sinh mệnh ở trên tinh cầu này, ai cũng đều có hồn phách, có được tính là mệnh hồn và bị tu tinh chi tinh hấp thu. Chỉ cần người sở hữu nó động tâm, sinh linh tất cả đều bị tiêu diệt. Năm đó, sau khi lão tử trở thành Chu Tức Tử, ta thấy sự xấu xa của nó nên đã phong ấn thứ này. Nghe vậy, Vương Lâm tự lẩm bẩm với mình thì thào nói, sinh mệnh của Vương Lâm ta há có thể để người khác nắm trong tay. Nói rồi, anh ấy định hỏi tiếp thì Tư Đồ Nam đã biến mất, thân hình thoáng chốc đã xuất hiện ở chỗ ma đồng và bắt đầu tiến hành quá trình đoạt xá. Còn Vương Lâm hít sâu một hơi, anh ấy nghĩ đến thứ gọi là mệnh hồn kia thì không khỏi băn khoăn. Lát sau, anh ấy mới tỉnh táo lại rồi nói, bây giờ cũng nên về Sở Quốc một chuyến, coi như là về thăm nhà. Nói rồi, thân hình Vương Lâm cũng liền phóng đi rồi biến mất. Cùng lúc đó, ở khắp nơi trên Chu Tước Quốc cũng diễn ra những trận chiến vô cùng khốc liệt giữa hai bên thế lực. Nhất thời, khắp nơi vang lên những tiếng len keng va chạm, từng người thân hình cũng bị ngã xuống chiến trường khốc liệt ấy. Và tất nhiên, trận đấu ác liệt nhất vẫn là những người cầm đầu, đó chính là cuộc chiến của Chu Tước Tử với một gã anh biến của tiên di tộc. Thế nhưng, vào lúc Chu Tước Tử đang tham gia vào cuộc đại chiến, Vân Tước Tử lại đột nhiên hiện thân, lão đánh lén Chu Tước Tử, khiến cho Chu Tước Tử bị trọng thương. Đến đây, Chu Tước Tử mới biết Vân Tước Tử lại là đệ nhị tổ của tiên di tộc. Còn Vương Lâm, không lâu sau, anh ấy đã từ trong truyền tống trận đi ra. Tuy vậy, khi Vương Lâm mới bước ra được vài bước thì một thanh âm đã vang lên nói, Vương huynh, từ biệt đã nhiều năm, còn nhớ tại hạ không? Nghe được lời này, Vương Lâm lạnh lùng đáp, đã lâu không gặp, Chu huynh. Vương huynh, Chu mỗ lại thèm trà, không biết thứ trà năm đó có còn không? Lời hắn vừa dứt, Vương Lâm đã ném cái hồ lô vẫn luôn mang theo về phía Chu Vũ Thái. Cứ thế, hai người vừa uống vừa trò chuyện, từng kỷ niệm không ngừng ùa về trong tâm trí. Một lát sau, Chu Vũ Thái mới nói, Vương huynh, Chu mỗ đa tạ ngươi đã lấy mạng Lý Nguyên Phong của Tuyết Vực Quốc. Vân Tước Tử tiền bối muốn ta đi tìm huynh, ngươi muốn dạy huynh phương pháp chân chính sử dụng Vân Tước Mão. Ngươi nói với Vân Tước Tử, ta sẽ đi tìm hắn. Vương huynh có biết ta và ngươi đều là quân cờ hay không? Nghe vậy, Vương Lâm chỉ trầm mặc không đáp, còn Chu Vũ Thái, lát sau hắn lại nói tiếp. Vương huynh, trong ngọc giản này có lưu lại ý cảnh của Liễu Mi, tiền bối để ta đưa cho ngươi là để cho ngươi xem xét mà tự lựa chọn. Nói rồi, Chu Vũ Thái để lại ngọc giản cho Vương Lâm rồi liền biến mất. Một lát sau, Vương Lâm mới cầm nó lên và xem thử. Ngay lập tức, thanh âm bên trong vang lên nói, ý cảnh của Liễu Mi là thiên huyễn vô tình đạo, dưới vô số sự hữu tình lại che giấu trái tim vô tình. Điểm này trước đây ta đã phát hiện ra, Liễu Mi nếu dám trở lại chọc vào ta cũng có phương pháp phá vỡ ý cảnh của nàng. Đọc xong, Vương Lâm miếp một cái khiến ngọc giản vỡ tan, đứng dậy, đi vào cổ truyền tống trận, hắn khởi động trận pháp, biến mất ở nơi này. Không lâu sau, Vương Lâm đã từ trong truyền tống trận đi ra. Sau đó, anh ấy trầm ngâm trong chốc lát, thân thể nhoáng lên bay về phía hố sâu của tiên di tộc. Với tốc độ của hắn, chỉ trong nháy mắt đã tới bên ngoài hố sâu của tiên di tộc và dừng lại ở một cái gốc cây. Vừa tới, anh ấy đã nhìn thân cây này không chớp mắt. Lát sau, Vương Lâm vội túi trữ vật, một cái tượng khắc gỗ xuất hiện trong tay. Ngay sau đó, anh ấy liền tiến hành nghiên cứu cái cây cổ thụ này. Phải một lúc sau, anh ấy mới có thể tiến vào bên trong cái cây khổng lồ này. Tuy nhiên vừa vào, Vương Lâm lại phát hiện ra có người đi tới. Bởi vậy, anh ấy cũng liền bám theo. Và liệu rằng tiếp theo, Vương Lâm sẽ gặp phải những điều gì xảy đến? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!